cá nè. Thả cá cầu Hùng 5 tháng 5 là cái này. Đổ hết luôn cô ơi, đổ hết luôn. À. Cô tôi đổ đi, ba Phượng đổ rồi, tới cô tôi đổ rồi. Người ta cũng có nè con. Rồi đến xu. Cái xu đi xu. Xu đỡ nữa đi đây hai nha. Quay chừng lại. Thôi đừng chị không. Rồi tới giờ té. Rồi tới hai đổ. Ủa sao con đổ ít như vậy? Bơi xong lặn giỏi nha con, đừng để ai bắt bớ nha. Phật Nam Mô Di Đà Phật, Nam Mô Di Đà Phật, Nam Mô Di Đà Phật, Nam Mô Di Đà Phật. Mấy chị em thả cá nè cả nhà. Cái lọc ký gì vậy? Ở đây là cầu lớn Long An. Đâu có sao. Đi cũng xa xa thôi. Cô này cũng hả? Trước khi thả cá rồi cũng lại đẻ rồi. Mẹ con Lâm đó cả nhà. Nghe ngắn.